nos erreurs dans la conception de notre alimentation. Je prends l'exemple de quelqu'un qui a besoin de 2000 calories journalièrement. Si nous prenons, si dans notre alimentation nous prenons ce qu'il faut comme calories, c'est-à-dire les 2000 calories, mais dans ces 2000 calories, il faut 30% seulement dans le pourcentage de la matière, de l'aliment, qui correspond à la nutrition du corps physique. Les 70% restants doivent correspondre à l'aliment qui vont nourrir le corps physiologique et le corps psychologique. Donc c'est les 2000 calories, si nous respectons les 2000 calories, il faut aussi respecter le pourcentage des féculents et le reste des aliments pour nourrir correctement les différents corps. Mais c'est rare où nous prenons les 2000 calories et où nous respectons les 30% et les 70%. C'est rare. Pourquoi? Parce que nous avons tendance à consommer beaucoup plus que les 2000 calories nécessaires quotidiennement. Et non seulement nous consommons plus de 2000 calories, mais nous consommons, nous prenons des pourcentages complètement erronés dans les aliments qui doivent nourrir les différents corps. Donc les erreurs s'additionnent et s'ajoutent. Excès de calories, mauvais déséquilibre dans le pourcentage des aliments, d'où ce corps physique qui est nourri en excédent et avec des pourcentages complètement aberrants, il va de plus en plus s'alourdir, je dirais, il va peser, il va s'alourdir, il va se ralentir, alors que le corps psychologique, lui, il n'a pas assez de nutriments, il n'a pas assez de calories justes, donc il va s'affaiblir, ce corps psychologique, par rapport à ce corps physique qui s'alourdit. Donc c'est inversement proportionnel. Il n'a pas dit peut-être le maître, mais ça doit être infernal pour le corps psychologique qui est faible et qui doit tirer, qui doit diriger le corps physique qui s'enfonce dans la lourdeur, dans le ralentissement. Và đến cái phần cái thân sinh lý này cũng vậy, tức là tất cả những cái nguyên liệu được chuyển hóa thành ra năng lượng đều phải do một loạt tất cả những cái phản ứng sinh lý suy hóa rất là tinh vi ở trong cái giai đoạn này. Mà nếu như mình có cái tri giác sai lầm cũng vậy, tức là chúng ta biết cái phản ứng này nó như là khóa và chìa. Đúng chìa khóa bỏ vào thì mở được ổ khóa ngay lập tức nha. Còn nếu mà bây giờ mình thử một cái tưởng tượng, bây giờ mình đem tới, mình chỉ có 2-3 cái chìa khóa để mình thử một cái ổ, và mình cầm một đống 50-70 cái chìa khóa mình tới, mình thử, mà cái nào cũng được hết, thì cái nào mình dễ nổi điên, cái nào mình hao tốn năng lượng hơn. Thấy không? Nếu mình có 2-3 cái chìa khóa giả không đúng của nó, mình tới mình thử không được là mình đi tìm cái giải pháp khác liền. Mình đỡ hao thời gian, đỡ hao công sức, đỡ nổi điên. Nhưng nếu mình cầm một đống 50 cái chìa khóa, 100 cái chìa khóa, mà mình sẽ nghĩ rằng 2-3 cái thì nó không có cái xác suất, nhưng mà 100 cái thì có lẽ là có xác suất hơn. Nhưng mà rốt cuộc sau khi thử 100 cái, mất thời gian, hết năng lượng và lại nổi điên nhiều hơn. Thì cái tình trạng ngày nay của chúng ta cũng vậy. Thay vì mình sử dụng rau củ quả tươi, nó chỉ lấy vài miligram hay là thậm chí vài microgram thôi là nó đủ cho các cái phản ứng này xảy ra. Bây giờ mình thích và mình bị dụ, mình nghe nói là bây giờ
ăn rau quả chán quá, bây giờ ra kiếm một vài viên vitamin uống. Đâu cái đồ giả, không phải đồ thiệt, mà cái lượng nó quá nhiều, thấy không? Nó gấp 50-70-100 lần, thì cái phản ứng nó giống như mình đi thử một đống chìa khóa vậy đó, vừa hao tốn thời gian, vừa mỏi mệt, mà nó lại nổi điên nữa. Le corps physiologique, dont le rôle est de fournir les calories, l'énergie nécessaire au corps physique, lui, il fonctionne de façon, nous avons vu, très complexe et très subtile. C'est un ensemble de moteurs qui marchent de façon très très complexe, que le maître schématise ici au tableau sous forme de serrures et de clés. C'est-à-dire qu'il fonctionne comme c'est un moteur complexe, c'est comparé à une multitude de serrures et une multitude de clés. Donc chaque clé doit aller à une serrure. Si nous n'avons pas la clé adéquate, nous allons venir avec une cinquantaine de clés et nous allons tester. À chaque serrure, nous allons tester pour voir quelle est la clé qui va avec la serrure. Donc si nous ne trouvons pas, qu'est-ce qui se passe? Ça va être le désordre total. Donc le corps physiologique, il fonctionne de cette manière-là. Je reviens donc à votre alimentation. Si le corps physiologique a besoin de tel ou tel aliment spécifique pour lui, et que nous leur apportons une multitude d'aliments, mais qui n'ont rien à voir avec ce dont il a besoin, donc il va tester. Il va tester cet aliment, il va tester l'autre aliment, il va tester un troisième, un quatrième, et au bout de énième aliment, il va rentrer dans le chaos, dans le désordre total. Thì quý vị nhớ cái ví dụ ngày hôm qua mình nói, mình nhìn cái này là một cái vật thể rắn chất cứng, nhưng mà trong cái vật thể cứng này nó đã có đầy đủ hết tất cả cái chất lỏng, tức là sự kết dính, nó có cả cái chất khí, tức là sự chuyển động, và nó có cả cái chất nóng, tức là năng lượng, thấy không? Thì như vậy trong bất kỳ một vật thể nào, thì nó cũng có đầy đủ hết 4 yếu tố đó. Thì như vậy chúng ta thấy rằng nó phải luôn luôn chuyển hóa cho nhau, và cái tỷ lệ phối hợp của nó sẽ khác nhau để tạo nên cái sản phẩm đó hay là cái thể chất đó. Si nous prenons un objet, dans chaque objet, nous avons vu que il y a les 4 éléments solides, liquides, gazeux et la chaleur, l'énergie, pour tous ces 4 éléments combinés ensemble pour former un objet quelconque. Et que ces éléments sont interdépendants, fonctionnent de façon interdépendante pour que l'objet puisse exister. Et qu'il y a transformation à tous les instants de ces 4 éléments en cet objet. Mais ces 4 éléments, on vient de voir que 4 éléments, mais en fait ces 4 éléments, ils ont leur pourcentage qui sont spécifiques à chaque objet. Il y a, pour donner un objet, pour avoir un objet, les pourcentages de ces 4 éléments varient d'un objet à un autre et se transforment continuellement à l'intérieur de l'objet. Thì cũng tương tự như vậy, chúng ta nhìn vào cái thân của mình. 4 cái thân này của mình nó hòa quyện lẫn nhau, nó tác động lẫn nhau và nó hỗ trợ lẫn nhau như một đơn vị thống nhất.
Et pareillement pour nos 4 corps que nous venons de voir, nos 4 corps ne sont pas séparés, mais sont interdépendants et agissent mutuellement les uns avec les autres pour, dans la transformation de l'énergie. Pour obtenir un corps global, une unité. Thành ra chúng ta thấy từ cái đó chúng ta đi nhìn ra tất cả các pháp cũng vậy. Tức là khi mà mình có cái nhận thức sai lầm như vậy, mình đưa đến cái sai lầm. Chẳng hạn như trong vấn đề thực phẩm của mình, lấy ví dụ như khi mình ăn chất tinh bột, khi mình ăn chất tinh bột để trong cái chất tinh bột người ta nghĩ là gì? Trong chất tinh bột cái căn bản là cái carbohydrate, phải không? Tức là chất tinh bột thôi. Thành ra người ta không thấy được cái tầm quan trọng của những cái chất khác, chẳng hạn như chất xơ, chẳng hạn như chất vitamin, chất muối khoáng. Và người ta tẩy trắng hết tất cả những cái chất đó đi, và để người ta làm cho cái nồng độ của chất tinh bột nó cao lên, và người ta nghĩ như vậy là tốt, phải không? Hay là chẳng hạn mình lấy một cái ví dụ khác, khi mình ăn một cái muối biển, cái muối biển thậm chí là cái muối sodium natri chlorua nó chỉ là một cái phần chính yếu khoảng chừng 70% thôi, còn 30% còn lại của trong cái muối biển đó là nó có cả hàng chục cho tới hàng trăm cái mineral và cái trace element trong đó. Nhưng mà bây giờ mình đem vô làm thí nghiệm, mình tổng hợp mình ra cái chlorunatri thôi, phải không? Mình làm sao tổng hợp được hết tất cả những cái mineral nằm trong đó. Đó, thành ra chúng ta thấy cái sai lầm, từ cái nhận thức sai lầm đưa đến cái nuôi dưỡng sai lầm của mình là như vậy. De l'erreur de compréhension, de jugement, de discernement, de conception, tout ce que vous voulez, nous transformons les choses de façon à ne pas nous nourrir, à ne pas nous permettre de nous nourrir correctement. Je prends l'exemple des féculents. Quand on prend un féculent à l'état normal, le féculent, lui, il a bien sûr, il est composé de beaucoup d'amidon, beaucoup d'amidon, mais en dehors de l'amidon, il en contient autre chose, des éléments minéraux, des fibres, des vitamines, etc. Mais nous, avec notre mauvais discernement, nous allons le transformer, nous allons le blanchir, nous allons le faire subir des traitements qui enlèvent tout, sauf le côté, l'amidon, sauf l'hydrate de carbone qui compose essentiellement le féculent. Donc il ne reste que rien, il ne reste que les hydrates de carbone dans les féculents. Alors que normalement, un féculent, à l'état naturel, à l'état complet, il renferme, il est complet, il est équilibré. Je prends aussi l'exemple du sel de la mer. Le sel, quand on prend le sel, dans le sel de la mer, il y a tout. Il y a des éléments minéraux, de l'iode, aussi des vitamines, entre autres, et une multitude de substances dont le corps a besoin. Mais nous, ce que nous faisons, c'est d'extraire le sel et puis de faire subir toute une transformation pour le purifier, entre guillemets, et donc pour en récupérer que essentiellement du NaCl, du chlorure de sodium. Donc il ne reste plus que du sel. Il n'y a plus rien d'autre dans le sel. Donc, puisque nous avons une compréhension pas juste des choses, nous transformons déjà les aliments naturels en aliments qui ne renferment plus tous les éléments dont nous avons besoin.
Và cũng tương tự như vậy, chúng ta thấy qua những cái ví dụ khác, khi mà cái nhận thức sai lầm của mình, lấy ví dụ như người ta thấy tình trạng của ung thư vú càng ngày càng gia tăng, đặc biệt ở các nước phương Tây, và khi người ta đối chiếu lại với phụ nữ Á Đông thì người ta thấy cái tỷ lệ ung thư vú cực kỳ thấp. Và như vậy người ta nghiên cứu trong chế độ ăn uống thì người ta thấy chế độ ăn uống của phụ nữ Á Đông hầu như đậu nành là không thể thiếu trong mọi bữa ăn. Và như vậy nếu mà người phương Tây đưa đậu nành nguyên vào trong chế độ ăn thì có lẽ kết quả nó sẽ khác. Nhưng mà ngày nay người ta lại không làm như vậy. Người ta lại đi phân tích trong cái đậu nành này, và người ta tìm thấy trong cái đậu nành này cái chất nhiều nhất của nó là cái isoflavonoid. Và bây giờ người ta extract nó ra, người ta lấy cái chất đó ra không thôi. Người ta lấy cái chất đó ra không thôi. Thì nếu như người ta lấy cái chất đó ra không thôi thì chúng ta biết rằng nội cái chất isoflavonoid này ở trong đậu nành mà mình chiết xuất nó ra mà mình giữ được đã là một vấn đề rồi. Lấy ví dụ như là vitamin C, phải không? Vitamin C mình nằm ở trong trái chanh hay trái cam nó khác, mà mình đem ra ngoài mình để một lát nó bị oxy hóa mất tiêu rồi. Thành ra nếu như mình lấy cái sản phẩm thiên nhiên mà mình extract nó ra, tức là mình chiết xuất nó ra, nó đã không còn giữ được nguyên vẹn rồi. Huống chi nữa là nó không còn làm việc tổ hợp. Tại vì tất cả những cái chất liệu mà nó làm việc với nhau trong một cái sản phẩm nào đó, lấy ví dụ như mình nói trong muối, nó không phải chỉ có cái flavonatri không, mà nó còn có bao nhiêu cái muối khoáng. Trong gạo nó không phải chỉ có chất carbohydrate, nó còn có chất fiber, có chất mineral, có đủ thứ hết, phải không? Trong đường cũng vậy. Mà khi mình lấy ra một cái chất chính yếu của nó là cái sự hoạt động của nó hoàn toàn bị khiếm khuyết, nó không có những anh chàng khác để bổ trợ cho nó, để complete. Thành ra cũng tương tự như vậy, khi chúng ta đưa đến cái tình trạng mà ngày nay mình chiết xuất hết tất cả những chất liệu này ra, thứ nhất là mình không có giữ được nguyên trạng thái của nó nếu giả sử như đó là sản phẩm tự nhiên. Nhưng mà hầu hết ngày nay người ta chiết xuất nó ra xong rồi người ta có cái cấu trúc hóa học, người ta đem thì người ta tổng hợp phòng thí nghiệm thì trách quốc rồi đồ giả không mà có thể mình đâu có xài được. Mà nó lại của một mình nó không có quân xung quanh, nó không có lính xung quanh, nó không có những anh chàng khác bổ trợ cho nó. Thì cái đó là cái mình bị sai lầm và mình bị dụ nhiều nhất ngày nay mà mình không biết. Pour illustrer encore une fois, je pense, sur nos erreurs, dans la compréhension et l'adaptation des phénomènes pour nous. Il prend l'exemple de l'étude des cas de cancer du sein en Occident et en Orient. Nous savons qu'en Occident, le taux de cancer de sein a augmenté chez les femmes occidentales, alors que les cancers de sein en Orient, en Asie, sont beaucoup moins élevés. Et si nous observons l'alimentation des Asiatiques, des Orientaux, la base de l'alimentation est essentiellement sont essentiellement le soja. Le soja sous toutes ses formes. Le soja sous forme de jus, de tofu, de gâteau, de toutes sortes de formes. Et pourtant, elle consomme beaucoup de soja, des germes de soja, des légumes, des sautés, tout est à base de soja. Et elles ont un taux de cancer faible. Alors qu'en Occident, on ne consomme pas de soja et le taux de cancer est élevé. Et du coup, on a essayé d'étudier le soja. Donc qu'est-ce qu'on a fait?
On a isolé le soja, on a analysé le soja, on a fait des études, des analyses poussées sur le soja, on a isolé les différents constituants du soja pour étudier ce qu'il renferme. On avait vu qu'il renferme beaucoup d'isoflavonoïdes. Mais il y a deux niveaux de compréhension dans cette étude, dans cette analyse poussée du soja. Déjà, le soja consommé en Asie est consommé de façon complète et fraîche et naturelle. C'est-à-dire, on transforme le soja tous les jours. C'est du soja frais, quoi. La farine de soja, les gerbes de soja, c'est du frais. Donc il n'y a aucune transformation, il n'y a aucune addition de produits pour le conserver. Alors que les analyses qui portent sur le soja, ici en Occident, déjà on transforme le soja et on extrait le soja pour l'étudier. Donc il va falloir ajouter des additifs, des conservateurs, toutes sortes de produits pour le conserver. Première erreur. Deuxièmement, on isole chaque constituant du soja et on fait des études séparément. Or, ces constituants, une fois séparés, peut-être qu'ils ne donnent rien. Ils ne répondent plus à... Il n'y a plus de coordination entre les différentes substances à l'intérieur du soja pour nous nourrir. Hein? Il manque, oui, il y a on sépare tout, donc on sépare les vitamines, les minéraux, mais aussi la substance fondamentale du soja. Par exemple, ici les isoflavonoïdes, lui peut-être qu'il a besoin de l'ensemble des substances pour fonctionner. Donc si on l'isole, forcément, il va répondre autrement, il va donner des analyses que nous allons polémiquer dessus. C'est ce qui se passe actuellement. C'est-à-dire que quand on extrait les produits dans le soja, l'extraction déjà décompose et on ne prend que l'isoflavonoïde, et il manque les autres qui sont peut-être nécessaires aussi pour l'action. Et après, en plus, on perd toute la fraîcheur, tous les produits vitaux. Oui. Et on a une deuxième étape, c'est qu'on refait le médicament, on refait un produit pour qu'on soit consommé. Donc c'est encore quelque chose qui est faux, qui n'est pas quelque chose de naturel. Donc le produit final n'est pas comme le soja naturel. Voilà, il y a une différence. D'accord. Donc si nous avons bien compris, c'est-à-dire que on a essayé de reconstituer le soja pour avoir un aliment entre guillemets d'origine soja, où on a essayé de reconstituer un complément alimentaire à base de soja, mais cet aliment reconstitué ou ce complément alimentaire reconstitué ne renferme qu'une partie du soja qui est déjà évidemment pas frais. D'où les résultats ne sont pas satisfaits, disons. Ce qui explique ce que le maître nous a dit hier, c'est qu'il y a une polémique entre les deux. Xin hỏi thầy là như vậy đấy, nhưng mà extract được cái isoflavones đó, nó trong cái viên thuốc mà người ta ép ra được cái tỷ lệ chất isoflavone nó cao rất nhiều so với lại cái đậu nành nguyên chất. Vậy thì cái đậu nành nguyên chất đó thì ăn bao nhiêu ký mới đủ một viên thuốc? Thành ra cái đó là cái hồi nãy mình nói là mình bị dụ đó ha. Cái đó là cái mình bị dụ.
thật ra thì thứ nhất là cơ thể của mình nó cần không có nhiều, tại vì tất cả những cái đó là những yếu tố gọi là vi lượng mà nó cần rất ít. Thì mình nghĩ là bây giờ một cái chìa khóa mình chỉ mở được một ổ khóa, thậm chí như nếu mà mình có thể làm một cái chìa khóa master mình mở được nhiều ổ. Nhưng mà khi mình làm chìa khóa giả mà mình càng có nhiều bao nhiêu thì mình càng phải cố gắng, mình càng có niềm hy vọng bấy nhiêu. Nhưng cuối cùng sau khi mình thử hết càng nhiều bao nhiêu là càng mất thời gian, càng mệt bấy nhiêu là càng nổi điên bấy nhiêu. Cơ thể mình không cần những thứ đó quá nhiều, mà cái người ta sản xuất ra nên nhớ một lần nữa, cho dù người ta lấy từ sản phẩm tự nhiên tức là extract, nhưng mà nó không có cái nào nó stable hết, thấy không? Thành ra nếu nó muốn stable thì người ta phải bỏ chất bảo quản, thì như vậy vô ích. Cái thứ hai nữa là người ta nên nhớ là nó sẽ có cái combination hết, cái sự phối hợp. Cái thứ ba nữa là mình nói rồi, tức là tất cả những cái sản phẩm bây giờ không phải là natural extract nữa, mà nó là tổng hợp, thì nó hoàn toàn không có giá trị, nó đem lại cái tổn hại cho mình nhiều hơn. Thành ra cái nhắc ở đây để mình đừng bị lừa. Cả cái thế giới này bị lừa, cả thế giới này bị lừa. Và cái đáng thương nhất là người Việt Nam mình ở Việt Nam, người ta đi làm bình thường một tháng 200 đô, nhưng mà một cái người đi làm cái môi giới bán cái này một tháng có thể kiếm 4.000 đô. Thì nếu mà cái tiền lương của một người như vậy thì cái lợi nhuận của nó là bao nhiêu? Và một cái điểm nữa ở đây cũng nhắc quý vị luôn, tức là khi mà cái xu hướng càng ngày càng nhiều người tiêu thụ thì không thể nào tránh được hàng giả. Đó là điều tất yếu. Đó là điều tất yếu. Hàng giả ở đây không những, tức là không phải chỉ do cái bên ngoài nó sản xuất, chính công ty sản xuất hàng giả. Lấy ví dụ như quý vị có biết là Microsoft tạo ra những cái virus, phải không? Chính Microsoft nó có một cái department để nó tạo ra virus, nó attack cái software của mình, để rồi nó phải develop cái software khác để rồi nó bán. Thì trong công nghệ dược cũng vậy, trong công nghệ thực phẩm cũng vậy. Tất cả mọi ngành nó đều như vậy hết. Tức là thuốc giả một phần là do những cái người ham tiền bên ngoài, nhưng mà một phần chính do công ty của nó, để rồi nó sẽ ra một cái thuốc khác. Thành ra khi một cái xu hướng, một cái gì mà nó bắt đầu nó đi vào, nó hút rồi, càng tốt bao nhiêu, càng có giá trị bao nhiêu thì càng bị giả nhiều bấy nhiêu. Thành ra mình sử dụng cái trực tiếp nó không khó giả hơn. Bây giờ quý vị cầm một cây táo hay là quý vị cầm một nắm đậu nành, không có giả được bao nhiêu cả, phải không? Chế biến ra tàu hũ có thể là giả rồi, chế biến ra tàu hũ không thì đó, nhưng mà nó mình dễ phát hiện hơn. Nhưng mà nó chế biến ra tàu hũ là nó khó phát hiện hơn, chế biến ra tàu hũ kia là khó phát hiện hơn, mà chế biến ra mì căng hay là ra một cái thứ khác, tức là càng chế biến bao nhiêu mình càng khó phát hiện bấy nhiêu, phải không? Thành ra cái này là cái chúng ta bị lừa rất nhiều mà mình không biết, tiền mất tật mang. Ça va être difficile de résumer. je vais essayer. Alors la question c'était, on a extrait des isoflavonoïdes pour en faire des médicaments, pour en faire une concentration de flavonoïdes dans le médicament, et aussi peut-être pour une occasion de pratique, pour prendre un complément alimentaire à la place du soja. Donc combien de kilos, si on devrait consommer du soja frais, des graines de soja récemment, naturellement transformées, combien de kilos pour obtenir quelques grammes d'isoflavonoïdes? Ça c'est la question. Et la réponse c'est, mais pourquoi il faut en consommer des kilos de soja ou beaucoup d'isoflavonoïdes? En fait, le corps humain a besoin de soja, mais en quantité infime. Donc nous n'avons pas besoin de kilos et de kilos de soja chaque jour, d'une part. Et d'autre part, si le soja est transformé,
les substances qui constituent le soja ne sont pas stables. Ils sont immédiatement transformés en un autre produit dont le corps n'a sûrement pas besoin. De quoi il parle aussi que s'il y a production, c'est qu'il y a demande. Et donc nous nous sommes donc fait, le monde entier s'est fait leurrer sur ces questions de soja, puisque nous en consommons, puisque nous en demandons. Donc il y a une production, il y a une offre, il y a une demande, donc il y a une offre. Donc c'est une question de sous, d'économie, de commerce tout simplement. Mais en dehors de tous ces problèmes-là, il y a aussi le problème de faux produits, parce que ça fait gagner beaucoup d'argent. C'est une question d'argent donc, de sous. On fabrique des produits soit qui ne consomment pas, soit qui ne sont pas bons, qui ne nourrissent pas. Mais on peut aussi produire des produits qui détruisent, qui annulent les effets de ces nutriments, de ces compléments alimentaires, et moins on a de résultats, plus on en consomme, plus on en demande. Donc on ne fait que... il a cité l'exemple des laboratoires informatiques aux États-Unis, qui produisent des virus pour détruire, pour abîmer... il parle donc de Microsoft, qui détruisent les ordinateurs, les logiciels, et du coup, on doit acheter d'autres et on en consomme, et donc on en achète. Donc c'est le laboratoire même, le laboratoire mère qui fabrique des faux éléments, des faux produits pour exciter la consommation. Et bien sûr, à côté, il y a aussi des faux fabricants qui, par intérêt d'argent, par intérêt économique, vont sûrement fabriquer des éléments qui ressemblent, mais qui ne sont pas les mêmes éléments. D'ailleurs, quand on fabrique nous-mêmes nos tofu, on ne peut pas se faire leurrer. Alors que si on achète des produits finis, c'est déjà plus compliqué de discerner, de faire la différence entre un vrai tofu, un faux tofu, du tofu séché sous forme de feuilles. Est-ce que c'est du vrai, est-ce que c'est du faux? Un produit fabriqué, reconstitué est difficile à discerner, à différencier. Chúng ta chỉ nói thêm một tí xíu nữa thôi. Quý vị thấy rằng thực sự đó là cái con người của mình nói chung và cái não bộ của mình nói riêng, nó cực kỳ tinh vi, nó cực kỳ tinh vi, và nó có thể tạo ra được hết tất cả mọi thứ cần thiết cho nó. Bây giờ mình nhìn bên ngoài thôi, lấy ví dụ như mình muốn cần một cái tăm xỉa răng, thấy không? Nếu như mình muốn cần một cái tăm để xỉa răng, bây giờ trước mặt mình không có tăm xỉa răng, mình làm sao? Mình đi mình tìm một cái chân nhang. Mình không có chân nhang thì mình chạy ra bên ngoài, mình kiếm một cái nhánh cây. Giả sử không có cái nhánh cây nào, mình sẽ lấy một cái lá, mình tước hết lá, mình lấy cái sống lá, thấy không? Hay là mình coi cái chỗ nào có miếng tre, mình tước một miếng tre. Tức là khi nó có một cái ý tưởng cần thiết cho một việc gì, thì trước mặt nó không có cái hiện hữu đáp ứng nhu cầu nó, thì ngay lập tức nó phát huy óc sáng tạo của nó, và nó đi tìm, và nó sẽ tạo ra được nhiều thứ hơn từ nhiều cái vật tư khác hơn, phải không? Còn nếu giả sử trước mặt nó có cây tăm sẵn thì lúc đó cái óc sáng tạo nó không có.
và nó không có cái khả năng để nghiên cứu, để mà đi tìm tòi nhiều hơn. Thì cũng tương tự như vậy, tất cả những cái trong cơ thể của mình khi mà nó cần thiết mà mình đáp ứng liền ngay lập tức cái đó thì nó lại không có khả năng đi chế tạo, đi tìm kiếm, đi phối hợp. Thành ra cái mình sử dụng thuốc là cái cực kỳ nguy hiểm mà mình không biết. Con người mình nó có khả năng hết. Một cái ví dụ đơn giản là chẳng hạn như ngày xưa mình nghĩ rằng mình bị thiếu vitamin B12, thiếu máu, là mình phải đi truyền máu, để mình phải đi truyền vitamin B12 là từ nước ép của gan hay là của thịt, của trứng ra. Nhưng mà ngày nay cái vitamin B12 đâu có còn sử dụng bằng cách đó, bằng cách lên men vi sinh. Thấy chưa? Đã 30-40 năm nay là mình sử dụng vitamin B12 là từ vi sinh vật, tức là từ những con vi trùng nó lên men. Thế đấy mà vẫn còn có biết bao nhiêu người vẫn tin rằng không ăn thịt, không ăn trứng thì không có đủ vitamin B12, không đủ máu, không đủ sức khỏe. Thành ra mình thấy cái chấp của mình nó rất là kiên cố và cái sai lầm của mình nó rất là nặng nề. Thành ra chúng ta thấy rằng khả năng của con người ta là vô tận. Cái khả năng của con người ta là vô tận. Mình có thể làm được hết tất cả mọi việc nếu như mình nghĩ tưởng và mình cho nó đúng điều kiện. Le corps humain a une capacité créatrice et de fabrication et d'invention infiniment grande. Le maître a pris l'exemple d'un cure-dent. Nous avons besoin d'un cure-dent. Si nous avons le cure-dent juste en face de nous, qu'est-ce qu'on fait? On va prendre le cure-dent et on va l'utiliser. Mais si nous n'avons pas à notre portée le cure-dent, nous devons faire fonctionner notre imagination, nous devons faire fonctionner notre activité créatrice, c'est-à-dire on va chercher l'élément qui va nous aider à remplacer le cure-dent. On va d'abord chercher par exemple un pied d'encens, une allumette. Et si nous n'avons pas de pied d'encens ou d'allumette, qu'est-ce qu'on fait? On va aller un peu plus loin, aller à l'extérieur, chercher une petite branche qu'on va transformer en cure-dent. Ou s'il n'y a pas de branche, on va ramasser une feuille coriace. On va essayer d'enlever le pourtour. En tout cas, on va trouver une solution pour obtenir ce que nous avons besoin. Et revenons à l'intérieur de notre corps. C'est pareil pour l'alimentation, la nutrition. Et si nous avons besoin d'une substance, d'un aliment, si nous le trouvons tout près, mais qu'est-ce qu'on fait? On le consomme immédiatement. Mais si on ne le trouve pas, il va falloir chercher, on va prendre tel aliment ou tel aliment, on va combiner telle chose, on va essayer de créer, de fabriquer à partir d'éléments très simples pour obtenir ce dont nous avons besoin. Donc c'est pareil pour, il prend l'exemple de la vitamine B, par exemple, autrefois, B2, de la vitamine B12, pour arriver à nos besoins en vitamine B12. Autrefois, on prend des extraits de foie, on prend des extraits de viande pour combler notre déficit, notre manque. Et puis maintenant, on a découvert que cette vitamine B12 peut se synthétiser à partir des micro-organismes, des champignons, des bactéries, qui fermentent et qui produisent de la vitamine B12. Donc vous voyez que en cherchant, en donnant la possibilité ou le moyen à notre corps de chercher, de créer, de synthétiser et de fabriquer, il arrive à trouver des solutions pour ses besoins. Donc on a
pas besoin de donner un produit fini, c'est ça? Thưa thầy, nếu vậy những cái vi sinh vật đó mà nó để nó tạo nên các vitamin, ví dụ như B12, bây giờ các cái hãng bào chế bây giờ nó chế ra những cái con vi sinh vật bán thành viên thuốc. Trong ví dụ như có nhiều loại thuốc khác nhau mà trong có những cái chai nhỏ hoặc là trong những cái viên thuốc đó có hàng triệu những con vi sinh vật, thì đúng theo cái principle nói đó là nó sẽ sản xuất cho tất cả những cái vitamin mà chúng ta cần. Voilà. Oui, la question est que maintenant, le vénérable dit qu'on a besoin de la vitamine B12, on ne va pas lui donner de la vitamine B12 en comprimé, mais la vitamine B12 depuis a été fabriquée par tous les micro-organismes dans notre intestin. Et donc maintenant, les laboratoires pharmaceutiques produisent directement ces genres de bacilles, soit en petites fioles, soit en gélules, qui contiennent des millions et des millions de différents bacillus, de différentes bactéries, pour essayer vraiment de repeupler notre intestin. Est-ce que c'est utile? Đúng, thì cái đó là mình cũng bị rớt vào cái tình trạng bị lừa giống như ở đây nha. Tức là mình vẫn bị rớt vào cái tình trạng bị lừa như ở đây, tức là càng nhiều càng tốt. Thật ra thì tất cả những con vi sinh đó nó nằm sẵn ở trong bao tử và trong đường ruột của mình nha. Và nếu như mình ăn thức ăn hay là vì một cái chất độc nào đó nó làm tổn hại, thì bây giờ mình phải thiết lập trở lại. Và thiết lập trở lại một cách tự nhiên nhất là từ đâu? Từ ngoài môi trường đưa vào, qua thức ăn, thức uống còn tươi sống của mình. Thấy không? Và đó là cái cách chọn lọc tự nhiên. Và nó vừa đúng với cái nhu cầu của nó, chứ nó không quá nhiều. Cái kia nó đưa vào quá nhiều, dĩ nhiên nó sẽ có kết quả cho một vài trường hợp, thì nó sẽ không có kết quả cho hết. Ces micro-organismes sont présents dans notre corps, dans notre organisme, mais ils ont été détruits par différentes choses, soit les antibiotiques, soit d'autres manières de consommer des aliments qui les détruisent. Donc c'est à nous de les faire revivre par les éléments naturels, en mangeant des légumes, en mangeant des aliments naturels. Et ça va repeupler tout seul, sans avoir apporté trop de micro-organismes extérieurs. Và cũng để tổng kết, để rút nó lại, thì chúng tôi đã nhắc tới cái ví dụ của cái tính sáng tạo ha. Sáng nay thì mình đã nói đến cái tri giác sai lầm, cái nhận thức sai lầm của mình, và mình cần điều chỉnh lại theo sự thật, thấy không? Thì theo sự thật tức là trong con người của mình, cái phần thân này nó là ông chủ tối cao, và nó điều khiển mọi cái hoạt động xuyên suốt trong cuộc đời của mình, từ lúc mình thức cho đến lúc mình ngủ, từ lúc mình có mặt trong thân đến lúc mình không có mặt trong thân. Và cái khả năng sáng tạo của nó là vô tận. Bằng chứng cụ thể, tức là quý vị thấy khi mà nó nghĩ là nó hết bệnh, tức là cái placebo effect mình nói đó, thì nó có thể tự tạo ra những chất liệu, mà những chất liệu đó hoàn toàn các công nghệ dược không thể sản xuất ra được, nhưng mà nó tạo ra được để trị đúng cái bệnh của nó. Thấy không? Thành ra trở lại ví dụ như các con vi sinh đó, vì một cái chất độc nào đó nó bị rối loạn, nó bị tiêu diệt, mình vẫn có thể dùng cái ý thức, cái niềm tin của mình với cái sự hưng phấn, với cái sự tích cực, và với cái sự mình kết hợp với cái thức ăn mình đưa từ bên ngoài vào, nó sẽ thiết lập trở lại. Thì cái chuyện nó rất là dễ dàng. Những cái mà khó khăn nhất, tức là những cái chất liệu nó tự tạo ra để nó trị lành được bệnh cho nó, khi nó có niềm tin, khi nó có cái sự hy vọng, là cái đó là cái khó nhất mà nó còn làm được, thì không có việc gì nó làm không được cả. Thành ra chúng ta thấy trở lại là cái nhận thức của mình phải đúng đắn, và mình phải có cái niềm tin vào cái linh tánh, hay là cái con người được gọi là động vật phát triển cao cấp nhất trong vũ trụ ngày nay. Pour répondre donc à la question de ces micro-organismes, en fait, si nous avons une perturbation au niveau intestinal et que ces bactéries nécessaires à la digestion, à la fabrication des vitamines, des
notre santé. Le souci, ce n'est pas de trouver une solution pour repeupler les intestins. Les intestins, ils vont être repeuplés en micro-organismes de façon normale si nous consommons les aliments naturels, si l'équilibre se rétablit. Mais pour choisir les aliments naturels, pour trouver la solution adéquate à notre corps, nous avons besoin en fait de notre corps spirituel. C'est ce corps spirituel qui fonctionne si on lui donne la présence, l'écoute, la conscience nécessaire pour qu'il fonctionne de façon juste. Nous allons trouver la solution dans le choix des aliments, dans le choix des traitements, je dirais aussi, pour rétablir l'équilibre. Puisque ce corps spirituel, nous venons de voir, possède une capacité créatrice infiniment grande, mais il faut lui accorder la pleine conscience, la présence d'esprit, le temps, l'écoute nécessaire. Rồi bây giờ chúng ta nghỉ giải lao. Quý vị nhớ là ai mà chưa đi Đại Thiền được thì nhớ là uống thêm muối sò và nước ấm. Rồi chúng ta nghỉ giải lao chừng 10-15 phút cho tiếng chuông mình sẽ tập trung ra để chúng ta đi thiền hành. Petite pause de 10 à 15 minutes pour les personnes qui ont besoin encore d'aller prendre des produits laxatifs pour aider le corps à l'évacuation. Et puis, au son de la cloche, nous allons nous regrouper pour faire une marche méditative et du Qigong.